Hành trình qua ba thời. Dưới ánh trăng bàng bạc treo lơ lửng trên bầu trời, ngôi làng nhỏ dưới chân núi linh thiếu chìm trong tĩnh lặng. Tiếng gió nhẹ lùa qua những tán cây, mang theo hương thơm của cỏ dại và hoa rừng. Trong một căn nhà tranh đơn sơ, Ananda, một chàng trai trẻ tuổi, ngồi khoanh chân trên chiếc chiếu cũ, đôi mắt nhắm nghiền, hơi thở đều đặn. Anh không phải là một nhà sư, cũng chẳng phải học giả uyên thâm, nhưng trong trái tim anh luôn cháy bỏng một câu hỏi không lời đáp. Cuộc sống này có ý nghĩa gì? Ananda lớn lên trong nghèo khó, chứng kiến những mất mát và khổ đau của người dân trong làng. Cha anh qua đời vì bệnh tật. Mẹ anh ngày ngày còng lưng trên cánh đồng để nuôi gia đình. Những câu chuyện về chiến tranh, đói nghèo và sự bất công từ những người lữ khách đi qua làng càng khiến Ananda trăn trở. Anh thường tự hỏi, liệu có một con đường nào dẫn ta thoát khỏi vòng xoay của khổ đau? Mỗi đêm, khi cả làng đã chìm vào giấc ngủ, Ananda ngồi thiền, cố gắng lắng nghe tiếng nói từ sâu thẳm trong tâm hồn. Anh nghe kể về Tam Thế Phật, ba vị Phật đại diện cho quá khứ, hiện tại và vị lai. Nhưng với anh, họ chỉ là những truyền thuyết xa xôi, như những vì sao lấp lánh trên bầu trời mà anh không thể chạm tới. Tuy nhiên, đêm nay, có điều gì đó khác lạ. Không khí trong căn phòng nhỏ dường như rung động, và một cảm giác kỳ lạ khiến Ananda mở mắt. Trước mặt anh, một luồng sáng vàng rực rỡ xuất hiện, như thể mặt trời đang bừng lên giữa đêm đen. Từ trong ánh sáng, một vị lão tăng hiện ra, mặc áo cà sa lấp lánh, khuôn mặt hiền từ nhưng đôi mắt sáng như ngọn lửa xuyên thấu tâm can. Giọng nói của vị tăng vang lên, trầm ấm và uy nghiêm. Ananda, ta đã nghe thấy tiếng gọi của trái tim ngươi. Ngươi khao khát sự thật, khao khát ánh sáng. Nhưng để tìm thấy nó, ngươi có dám bước qua ranh giới của thời gian, đối diện với chính mình và học hỏi từ Tam Thế Phật? Ananda cảm thấy tim mình đập mạnh. Anh không biết vị lão tăng này là ai, nhưng ánh sáng từ ông khiến anh cảm nhận được một sự thật lớn lao, như thể cả vũ trụ đang mở ra trước mắt. Dù sợ hãi, khát vọng tìm kiếm câu trả lời lớn hơn mọi nỗi sợ, anh đứng dậy, nắm chặt tay và gật đầu. Thưa ngài, con sẵn sàng. Vị lão tăng mỉm cười, giơ tay lên. Một cánh cửa ánh sáng rực rỡ hiện ra giữa căn phòng, tỏa ra sức hút kỳ diệu. Ananda hít một hơi thật sâu bước tới, và để luồng sáng nuốt chửng mình. Hành trình qua ba thời bắt đầu. Quá khứ, ánh đèn của Depankara. Ananda tỉnh dậy trên một con đường đất đỏ. Xung quanh là những khu rừng rậm rạp và những ngôi làng cổ xưa. Tiếng chuông chùa vang vọng từ xa. Anh nhận ra mình đang ở một thời đại xa xôi, nơi mà Depankara, Phật quá khứ, đang thuyết pháp. Ananda tìm đến một ngôi chùa lớn, nơi hàng ngàn người đang lắng nghe Depankara. Vị Phật này có dáng vẻ uy nghiêm, ánh sáng từ cơ thể Ngài tỏa ra như ngọn đèn soi sáng màn đêm. Ngài kể về câu chuyện của một chàng trai trẻ tên Sumedha, người đã hy sinh tất cả để dâng hoa sen cho Ngài và nguyện trở thành Phật trong tương lai. Ananda đứng lẫn trong đám đông, cảm thấy trái tim mình rung động. Ngài Depankara nhìn thẳng vào anh, như thể biết anh đến từ một thời đại khác. Ngài nói: Ananda, ánh sáng của trí tuệ không bao giờ tắt. Nhưng để thắp lên ngọn đèn ấy, ngươi phải hy sinh cái tôi của mình. Ngươi có sẵn sàng không? Ananda không hiểu hết ý nghĩa, nhưng anh cảm nhận được sự sâu sắc trong lời nói ấy. Ngài Depankara trao cho anh một chiếc đèn nhỏ, nói rằng: hãy giữ ngọn đèn này
Nó sẽ dẫn ngươi qua bóng tối. Cánh cửa ánh sáng lại mở ra và Ananda bước vào. Hiện tại, lời dạy của Thích Ca Mâu Ni. Lần này, Ananda xuất hiện dưới gốc cây Bồ Đề, nơi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đang ngồi thiền. Không khí yên bình, chim chóc hót líu lo và ánh sáng mặt trời chiếu qua những tán lá, tạo thành những vệt sáng lung linh. Ananda quỳ xuống, cảm nhận được sự hiện diện thiêng liêng của Đức Phật. Thích Ca Mâu Ni mở mắt, mỉm cười hiền từ và nói: Ananda, ngươi đã thấy ánh sáng của quá khứ. Bây giờ, hãy sống trong hiện tại. Cuộc sống là một chuỗi những khoảnh khắc. Ngươi có biết cách trân quý chúng không? Ananda kể về những đau khổ của mình, sự mất mát, nỗi sợ hãi và sự bất an. Đức Phật lắng nghe, rồi chỉ vào dòng sông chảy gần đó. Ngươi có thấy dòng sông kia không? Nước chảy không ngừng, nhưng nó không bám víu vào bất kỳ bờ đá nào. Hãy để tâm trí ngươi như dòng sông, chảy qua mọi đau khổ mà không bị mắc kẹt. Đức Phật dạy Ananda về tứ diệu đế và bát chánh đạo, nhấn mạnh rằng con đường dẫn đến giác ngộ nằm trong việc hiểu rõ khổ đau và buông bỏ tham ái. Ananda cảm thấy tâm trí mình như được khai mở. Trước khi rời đi, Đức Phật trao cho anh một viên ngọc nhỏ, lấp lánh ánh sáng. Đây là trí tuệ, hãy mang nó theo, nhưng đừng để nó trở thành gánh nặng. Cánh cửa ánh sáng lại xuất hiện và Ananda bước tiếp. Vị lai, tương lai của Di Lặc. Ananda tỉnh dậy trong một thế giới hoàn toàn khác. Bầu trời lấp lánh ánh vàng. Những tòa tháp cao vút được làm từ pha lê và con người sống trong hòa bình, không còn chiến tranh hay khổ đau. Đây là thời đại của Phật Di Lặc, vị lai Phật. Di Lặc xuất hiện với nụ cười rạng rỡ, thân hình đầy đặn, toát lên sự vui vẻ và từ bi. Ngài dẫn Ananda đi qua những khu vườn xanh mướt, nơi mọi người sống trong sự hài hòa và biết ơn. Ngài nói: Ananda, đây là tương lai mà nhân loại có thể đạt được, nhưng chỉ khi họ học cách yêu thương và chia sẻ. Tương lai không phải là điều xảy ra, mà là điều ngươi tạo ra. Ananda hỏi: Thưa Ngài, làm sao con người có thể tạo ra một thế giới như thế này? Di Lặc cười lớn, âm thanh vang vọng như tiếng chuông. Bằng cách bắt đầu từ chính mình, mỗi hành động nhỏ của lòng từ bi đều là một viên gạch xây nên tương lai. Di Lặc trao cho Ananda một hạt giống nhỏ, nói rằng: Hãy gieo nó, chăm sóc nó, và ngươi sẽ thấy phép màu. Trở về, hành trình kết thúc. Cánh cửa ánh sáng cuối cùng đưa Ananda trở về ngôi làng của mình. Anh tỉnh dậy trong căn phòng nhỏ. Chiếc đèn từ Depankara, viên ngọc từ Thích Ca và hạt giống từ Di Lặc vẫn nằm trong tay anh. Vị lão tăng lại xuất hiện, hỏi: Ngươi đã học được gì, Ananda? Ananda im lặng một lúc, rồi trả lời: Con học được rằng ánh sáng của trí tuệ, lòng từ bi và hy vọng đều nằm trong mỗi người. Con đường giác ngộ không ở đâu xa, mà ở ngay trong từng khoảnh khắc con sống. Vị lão tăng gật đầu, rồi biến mất. Ananda đứng dậy, cầm hạt giống và gieo nó xuống mảnh đất nhỏ sau nhà. Anh biết rằng, dù hành trình xuyên thời gian đã kết thúc, hành trình thực sự của anh chỉ vừa bắt đầu.
Thông điệp Tam Thế Phật. Câu chuyện của Ananda là một lời nhắc nhở rằng Tam Thế Phật không chỉ là những biểu tượng của quá khứ, hiện tại và tương lai, mà còn là những bài học sống động về trí tuệ, từ bi và hy vọng. Mỗi chúng ta đều mang trong mình ánh sáng của Depankara, trí tuệ của Thích Ca và hạt giống của Di Lặc. Hành trình giác ngộ không phải là một đích đến, mà là một con đường mà ta bước đi mỗi ngày